ngoại hình của Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi chóng mặt, cô bị chỉ trích về những đoạn livestream vụng về và tình trạng gần đây của Triệu Lệ Dĩnh ở tuổi 38 đã phơi bày hào quang đang lụi tàn của cô. Triệu Lệ Dĩnh đã đi từ đỉnh cao danh vọng đến chủ đề gây tranh cãi. Những đoạn livestream vụng về, những lời chỉ trích về khả năng diễn xuất và việc lộ diện mối quan hệ đã khiến nữ thần từng ngọt ngào sa lầy trong dư luận, và ngay cả khuôn mặt cô cũng lộ rõ vẻ mệt mỏi. Câu nói, vận may thay đổi, năm nay ai sẽ thắng, dường như khá đúng với Triệu Lệ Dĩnh. Năm ngoái, cô là một ngôi sao sáng chói, sự hiện diện của cô như một sự khẳng định ở bất cứ nơi nào cô đến. Tuy nhiên, năm nay, dường như cô đang sa sút và mọi thứ không còn suôn sẻ như trước. Hãy nhìn vào các nữ diễn viên cùng độ tuổi với cô, họ hoặc bận rộn nhận giải thưởng hoặc tham gia các bộ phim truyền hình ăn khách. Về phần Triệu Lệ Dĩnh năm nay, kể từ khi mối quan hệ trước đây của cô bị tiết lộ, mọi thứ vẫn không hề yên bình, với đủ loại giả thuyết được đưa ra. Dạo này thấy cô ấy xuất hiện trước công chúng, tôi cảm thấy thần thái và nước da của cô ấy khác hẳn trước đây, điều mà tôi không thể lý giải được. Triệu Lệ Dĩnh dạo này khá im ắng, không ra ngoài nhiều. Suy cho cùng, những tin đồn về ngôn từ tục tĩu và những chuyện tình cảm khác đã hủy hoại gần như toàn bộ danh tiếng tốt đẹp của cô ấy. Giờ đây, cuối cùng cô ấy cũng đã trở lại sự kiện và cô ấy đang livestream rất được yêu thích của Lý Giai Kỳ. Sau khi xem livestream này, nhiều người nhận xét rằng Triệu Lệ Dĩnh trông hơi lạ, có gì đó không ổn. Trước đây, cô ấy luôn nở nụ cười tươi tắn tại các sự kiện, trông thân thiện, trẻ trung và tràn đầy năng lượng. Lần này, trong buổi livestream, tôi cảm thấy khuôn mặt cô ấy có chút thay đổi, má cô ấy trông tròn hơn, đôi mắt cô ấy mở to, vô hồn, lạnh lùng, thậm chí có chút dữ tợn. Điều đáng lo ngại nhất là hành vi của cô ấy. Thành thật mà nói, dù bạn là người nổi tiếng đến đâu, nếu bạn livestream, bạn ở đó để làm việc và kiếm tiền, vì vậy bạn nên cư xử cho đúng mực. Nhưng cư dân mạng lại không hề thấy chút hứng thú nào với công việc của cô. Trong lúc giới thiệu sản phẩm, cô hoàn toàn bối rối, đứng ngây ra, không thể thốt ra một câu hoàn chỉnh trong một thời gian dài. Chính Lý Giai Kỳ là người liên tục cố gắng xoa dịu và điều chỉnh mạch truyện. Cảnh tượng này đã gây ấn tượng mạnh với cư dân mạng, họ cảm thấy cuộc sống của Lý Giai Kỳ thật sự khó khăn. Nếu không nhờ những lời nói hùng hồn và không ngừng nghỉ của anh, buổi livestream đã hoàn toàn chìm nghỉm và ngừng hoạt động. Một số cư dân mạng thậm chí còn nói rằng họ cảm thấy như Triệu Lệ Dĩnh chưa từng sử dụng sản phẩm họ đang bán, vì phần giới thiệu của cô quá xa lạ và rõ ràng cho thấy cô không hiểu gì về nó. Một số cư dân mạng thậm chí còn quyết định không mua sản phẩm vì cô không quen thuộc với sản phẩm. Có vẻ như cô ấy không thực sự tập trung vào việc này, chỉ nghĩ đến việc kết thúc chương trình thật nhanh rồi rời đi. Đó là một ấn tượng rất xấu. Phải nói rằng tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh đang ngày càng trở nên khó xử. So với màn trình diễn chói sáng trên bục vinh quang năm ngoái, nơi cô giành được vô số giải thưởng, năm nay cô lại kín tiếng hơn rất nhiều. Lý do khiến cô ít được chú ý đến cuối cùng là do những tranh cãi xung quanh các sự kiện trước đó. Thành thật mà nói, vận may của Triệu Lệ Dĩnh năm nay không mấy tốt đẹp, có cảm giác như sao thủy nghịch hành. Diễn xuất của cô đã bị chỉ trích nhiều lần. Đầu tiên, trong bộ phim Hoa Hướng Dương, cô bị chỉ trích là quá cứng nhắc với biểu cảm và động tác dường như sao chép từ kịch bản. Ngay cả nữ diễn viên trẻ Lam Tây Á cũng diễn xuất tự nhiên hơn. Sau đó, trong Vườn Rau, cô bị chỉ trích vì kỹ năng diễn xuất không tốt bằng đối thủ cũ Dương Mịch. Lời thoại của cô được đọc như một học sinh tiểu học, khô khan và vô cảm. Cô vào vai một nhà văn, nhưng diễn xuất của cô lại giống một bà chủ nhà trọ, hoàn toàn lạc lõng và không phù hợp với bối cảnh của bộ phim. Bên cạnh diễn xuất, khía cạnh được bàn tán nhiều nhất trong mối quan hệ của cô chắc chắn là mối quan hệ bị phanh phui. Nếu bạn trai cô là một người đàn ông hoàn hảo, xuất chúng, chắc chắn cư dân mạng sẽ chân thành chúc cô hạnh phúc. Nhưng đáng ngạc nhiên thay, người bạn trai mà cô tiết lộ lại chẳng có gì nổi bật. Chỉ riêng xuất thân gia đình của anh ta đã khiến người ta phải sửng sốt, việc anh ta dính líu đến ma túy còn gây sốc hơn. Mặc dù là đạo diễn, nhưng lý lịch của anh ta lại không hề có bộ phim nào đáng chú ý. Thậm chí anh ta còn dám giao cho một diễn viên tai tiếng như Kha Chấn Đông một vai diễn. Có thể nói rằng mọi hành động của anh ta đều đi ngược lại với sự nghi ngờ của cư dân mạng, khiến anh ta trở nên khó gần. Nếu mối quan hệ này là thật, thì Triệu Lệ Dĩnh thực sự đang làm một việc gì đó giống như giúp đỡ người nghèo. Suy cho cùng, Triệu Đức Âm là một cái tên mà chưa ai từng nghe đến trước đây. Ngay khi mạng xã hội đang xôn xao về mối quan hệ của cô, bộ phim truyền hình mới của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ công bố ngày phát hành. Cô ấy thực sự đã bắt đầu quảng bá bộ phim mới của mình ngay dưới chủ đề thịnh hành, hé lộ mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh, một động thái khiến cư dân mạng choáng váng và thốt lên, thật là một kẻ ngốc. Mọi người đều nghĩ rằng cô ấy ngầm thừa nhận mối quan hệ, nhưng ai ngờ cô ấy lại trực tiếp đáp trả cư dân mạng trong phần bình luận bằng một câu, ni gơn. Tính khí của cô ấy thật sự bùng nổ, cư dân mạng chỉ tò mò và muốn xác nhận sự thật.
và họ không nói điều gì quá đáng. Nhưng là một người của công chúng, việc sử dụng ngôn từ tục tĩu trên mạng xã hội trước mặt nhiều người như vậy chắc chắn đã gây ra tác động tiêu cực. Cô ấy đã không kiềm chế được lời nói hay tính khí của mình, và chỉ với một bình luận, danh tiếng tốt đẹp còn lại của cô ấy đã hoàn toàn sụp đổ. Cư dân mạng đã đào lại một số lời nói và hành động trong quá khứ của cô ấy, và điều đó thực sự gây sốc. Hóa ra tính cách của cô ấy khá khó diễn tả, thậm chí cô ấy còn từng mắng một người hâm mộ rằng, đừng phàn nàn nữa, tôi mơ thấy bất cứ điều gì. Điều đó khá đau lòng. Suy cho cùng, danh tiếng của cô đã bị ảnh hưởng rất nhiều vì những lời chửi thề và vấn đề cảm xúc trước đây của cô. Bây giờ mỗi khi ra ngoài phát sóng trực tiếp, cô vẫn vào phòng phát sóng trực tiếp của Lý Giai Kỳ. Trong buổi phát sóng trực tiếp này, cô ấy trông có vẻ hơi lạ và có điều gì đó không ổn. Những sự kiện trước đó đều rất ngọt ngào, rất thân thiện và khiến mọi người cảm thấy rất trẻ trung. Lần này, khuôn mặt cô dường như có chút thay đổi. Khuôn mặt dường như tròn hơn trước, và má cũng phúng phính hơn một chút. Đôi mắt to mở to, vẻ mặt khá lạnh lùng, mang đến cho người ta cảm giác vô cùng hung dữ. Quan trọng là hành động của cô ấy khá kịch tính. Xét về mặt logic, bất kể họ là người ở cấp độ nào, một khi đã đến phòng phát sóng trực tiếp thì tức là họ đến đây để làm việc. Tuy nhiên, cư dân mạng không thể nhìn thấy sự nhiệt tình với công việc trên khuôn mặt của cô. Lúc giới thiệu sản phẩm, cô cũng bối rối không biết phải làm sao, chỉ đứng ngây ra đó, không nói được lời nào. Tất cả đều nhờ Lý Giai Kỳ giúp cô giữ vững hiện trường. Đến thời điểm này, thật sự không dễ để khiến cư dân mạng cảm thấy thông cảm cho Lý Giai Kỳ. Nếu anh ấy không nói nhiều như vậy, tôi đoán chương trình phát sóng trực tiếp sẽ khó có thể tiếp tục được. Một số cư dân mạng cho rằng Triệu Lệ Dĩnh chưa từng sử dụng thứ này vì trông cô như thể không hiểu gì về nó. Một số cư dân mạng thậm chí còn nghĩ rằng cô ấy không đủ quen thuộc với sản phẩm này và đơn giản là không mua nó, tạo ấn tượng rằng cô ấy đang vội vã tan làm. Tôi không thể không thở dài, tình hình của Triệu Lệ Dĩnh hiện tại càng ngày càng xấu hổ. So với lần đứng trên bục vinh quang năm ngoái, lần này cô thực sự kín tiếng hơn rất nhiều. Lý do khiến cô ấy có vẻ ít nổi tiếng hơn chủ yếu là vì một số việc của cô ấy đã gây ra một số tranh cãi. Vận may của Triệu Lệ Dĩnh năm nay thực sự không tốt. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh bị nhiều người chỉ trích. Trước đây, có người cho rằng diễn xuất của cô trong Hoa Hướng Dương quá cứng nhắc, gần như dập khuôn, thậm chí còn không bằng Lam Tây Nhã thời trẻ. Sau đó, trong Vườn Rau Thơm, diễn xuất của cô cũng bị chỉ trích là không bằng đối thủ cũ Dương Mịch, lời thoại nghe như học sinh tiểu học đang đọc. Đóng vai một nhà văn giống như đóng vai một bà chủ nhà, và cảm giác đó diễn ra khá đột ngột trong toàn bộ bộ phim. Bên cạnh việc kỹ năng diễn xuất của cô luôn bị chỉ trích, điều gây tranh cãi nhất về cô chính là việc tiết lộ mối quan hệ trước đây của cô. Nếu anh ấy là một người đàn ông xuất chúng và xuất sắc, cư dân mạng chắc chắn sẽ gửi lời chúc phúc và hy vọng cô ấy sẽ có một cuộc sống hạnh phúc và viên mãn. Hơn nữa, trong phim Điều 20, rõ ràng cô chỉ là một nhân vật phụ với thời lượng xuất hiện hạn chế, vậy mà bằng một chiêu trò khéo léo, cô lại bị gán ghép nhầm thành nữ chính, lấn át cả nữ chính thực sự là Mã Lệ. Sau tất cả những tiết lộ này, cô hoàn toàn sa lầy trong vòng xoáy dư luận, không thể thoát ra. Kể từ khi những tranh cãi ồn ào này nổ ra, nhìn Triệu Lệ Dĩnh lần nữa, cảm giác như sắc mặt cô đã thay đổi, cô không còn tươi tắn, năng động như trước nữa.